Hello, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của Zero. Hôm nay trong video này, để bắt kịp với series Commander mới nhất thì mình xin được giới thiệu với các bạn đến món đồ chơi DX Build Driver đến từ series Commander Build. Trước tiên, trước khi chúng ta vào xem sản phẩm thì hãy xem qua cái box đồ chơi này trước. Đây, các bạn có thể thấy hình của Commander Build ở form Rabbit Tank. Ở đây là Build Driver và trên này là Full Portal, Rabbit Portal và Tank Portal. Ở hai mặt bên này thì cũng không có gì đặc biệt lắm. Đằng sau này, hình đầu tiên ta thấy là cách bạn sử dụng bottle để henshin thành build. Cái tiếp theo, số 2 là tuyệt chiêu. Và cái thứ ba này là các bạn có thể dùng các bottle khác để henshin thành các form khác nhau của build. Ok, và bây giờ chúng ta hãy xem sản phẩm ở bên trong. Và đây là tất cả những gì có ở trong hộp đồ chơi, gồm có build driver và 2 bottle. Đầu tiên chúng ta hãy xem qua cái bottle này. Thì Rabbit Bottle có màu đỏ, và đây chúng ta sẽ thấy hình của một con thỏ được chạm khắc nổi ở đây, nhìn rất là đẹp. Và đây có hình rất là nhỏ của củ cà rốt, so cute. Ở đằng sau này là các cái rãnh được chạm khắc nổi để kích hoạt các sao khi mà các bạn đút vào Build Driver. Cái nắp này các bạn có thể vặn và xoay 360 độ. Khi các bạn vặn đến cái về mặt đằng trước thì sẽ có một tiếng động nhỏ. Ở đây có dán decal hai chữ O và T là viết tắt của form Benchmark Rabbit Tank. Ở phía trong này cũng có một cái cục nhựa trong để tạo hiệu ứng là bên trong cái bottle này đang có dung dịch, và khi chúng ta lắc thì sẽ tạo ra tiếng động. Tiếp đến là Tank Bottle. Ở phía đằng trước này chúng ta sẽ thấy hình của chiếc xe tăng được chạm khắc nổi với nòng súng hướng lên phía trước này, đang tạo hiệu ứng bắn ra đây. Tương tự ở đằng sau này cũng có những rãnh khác nhau để kích hoạt sao khi mà lắp vào Build Driver, và đây là cũng có viết tắt là RT Rabbit Tank. Ở bên trong cũng có một cái cục nhựa ở trong màu xanh để tạo hiệu ứng dung dịch. Ok, tiếp đến là Build Driver. Cái Build Driver này mình nghĩ là nó được thiết kế giống như một cái máy mix ở trong hóa học. Khi chúng ta bỏ hai bottle vào thì cái máy này nó sẽ mix hai dung dịch vào với nhau. Thì cái Build Driver này đi kèm với 2 dây đai và một cái trap để cố định hai cái dây đai lại. Ở đây là cái nút on-off switch để bật và tắt cái Build Driver. Ở chỗ này là chỗ để lắp pin. Chúng ta cần 3 cục pin AAA cho cái Build Driver này. Và ở chỗ này là speaker. Ở chỗ này có một cái rãnh mình nghĩ là cho các món đồ chơi tiếp theo, item tiếp theo của Build. Ở đây là hai cái rãnh để chúng ta bỏ cái bottle vào. Ở chỗ này là hai cái khe, chúng ta sẽ slide cái phần này của bottle vào hai cái khe này. Ok, bây giờ chúng ta hãy cùng kích hoạt Build Driver và henshin. Đèn LED sẽ được hiển thị ở chỗ này. Và khi các bạn bật lên và không có bottle ở đây thì khi các bạn quay cái tay cầm này sẽ không hề có tiếng động nào được xuất hiện. Và khi các bạn quay ấy, thì cái bánh răng ở chỗ này và cái ở trong này nó sẽ quay. Ok, và bây giờ để biến hình thì chúng ta sẽ dùng bottle Rabbit và bottle Tank henshin thành form Rabbit Tank. Ok.
Và vừa rồi là sound henshin của form Rabbit Tank Best Match. Khi chúng ta xoay cái tay cầm này thì nó không nhất thiết là nó dựa vào bao nhiêu lần chúng ta xoay, mà chúng ta chỉ cần xoay một lần thôi thì nó cũng đã kích hoạt được cái sound henshin rồi. Thì dù chúng ta có xoay bao nhiêu lần nữa thì nó cũng vẫn như vậy, nó không phụ thuộc vào cái lần xoay. Tiếp theo thì nếu mà chúng ta xoay thêm một lần nữa thì nó sẽ thực hiện Hitsatsu, tuyệt chiêu của form Rabbit Tank. Ok, và khi các bạn rút cái bottle ra thì sẽ có tiếng động. Và bởi vì cái âm thanh được phát ra build driver nó phụ thuộc vào những cái rãnh được chạm khắc nổi ở đằng sau này. Thế là dù các bạn có đút vào bất kỳ slot nào trong hai slot này thì nó đều đọc đúng cái tên của cái bottle đấy. Tiếp theo, mình còn có một lưu ý nữa là đây. Khi chúng ta quay cái tay cầm này, các bạn sẽ thấy hai cái cục nhựa tạo hiệu ứng dung dịch ở trong hai bottle này, chúng nó sẽ đi lên và đi xuống và tạo ra hiệu ứng là giống như cái dung dịch đấy nó đang được mix lại với nhau ấy. Thì tại sao lại như vậy? Thì ở đây, phía bên trong hai cái slot này, khi mà chúng ta quay cái tay cầm, các bạn sẽ thấy là có hai cái thanh nhựa nhỏ ở trong này, chúng nó sẽ nhô lên nhô xuống. Thì hai cái thanh nhựa nhỏ đấy, khi mà nhô lên nhô xuống thì chúng nó sẽ chọc vào hai cái lỗ ở trên hai cái bottle này và tạo hiệu ứng cái dung dịch ở trong đang được trộn lại với nhau. Thì đó là một cái mình muốn lưu ý. Thì ok, bây giờ mình sẽ nhận xét qua về cái driver này. Thì cái driver này là một trong những cái loại driver mà mình đã nói là tất cả các âm thanh được tích hợp hết ở trong driver. Các bạn chỉ cần mua các phụ kiện khác nhau, các phụ kiện mà bán rời ấy, để kích hoạt các sound đấy. Thì đấy cũng là một cái điểm trừ của nó. Nhưng bù lại lần này thì cách thiết kế rất là độc đáo, hình chạm khắc nổi ở trên các bottle nhìn rất là đẹp. Và các bạn có thể, bởi vì khi biến hình các bạn cần hai bottle và sau này nó sẽ có ra rất nhiều bottle, các bạn có thể mix các bottle lại với nhau, cũng khá là hay. Thì còn thêm một điểm trừ nữa là mình cảm thấy rất tiếc là cái build driver này, tất cả các đèn led nó đều xuất hiện ở chỗ này. Mình chỉ tiếc là nó sẽ không xuất hiện ở đằng sau bottle. Nếu mà nó xuất hiện ở đằng sau bottle ấy thì nhìn nó sẽ rất là đẹp luôn. Thì đấy là một cái. Và cái khác nữa là cái build driver này làm mình liên tưởng đến rất nhiều cái driver của Kamen Rider W cũng có cần hai item khác nhau, và Rider cũng có hai màu khác nhau, có thể trộn lẫn các form lại với nhau. Cái đấy là một điểm tương đồng mình thấy khá là thú vị ở series Kamen Rider Build lần này. Ok, vậy đó là tất cả những gì mình muốn giới thiệu với các bạn trong video ngày hôm nay. Mình rất mong các bạn sẽ đón xem các video tiếp theo của mình. Rất cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại vào các video lần sau. Bye bye!